Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Thì sáng nay trên group Rise of Kingdom Việt Nam đã có một bạn post lên bộ skill leak của hai con tướng Hàn và con tướng Maya mới. Thì trong clip này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu qua bộ skill này nó như thế nào và đánh giá của mình là bộ skill này có hợp lý hay không, hay nó lại là một cú lừa từ cộng đồng Rise of Kingdom Trung Quốc. Về skill 1 của con tướng Hàn Quốc này ấy, thì là gây sát thương 1700 và khi mà đối phương dưới 30% máu thì sẽ gây thêm một lượng sát thương khác, hệ số sát thương là 300. Thì ngay khi mình đọc skill này ấy, mình ngay lập tức nhớ tới con Quan Vũ, một con tướng bộ binh quốc dân cũng vào thời điểm hiện tại còn đang rất hot từ lúc ra đến giờ luôn. Thì Quan Vũ có cái bộ skill của Quan Vũ sẽ gây 2000 sát thương mà không cần điều kiện nhé. Thằng kia là gây 1700 và dưới 30% máu mới được cộng 300 và lên 2000, còn Quan Vũ vừa vào gây 2000 luôn. Và theo như con tướng Hàn Quốc nó ghi ấy, thì có vẻ là chỉ là skill sát thương một mục tiêu, trong khi đó Quan Vũ là skill AOE hình quạt 3 mục tiêu. Quan Vũ lại còn gây thêm hiệu ứng câm lặng nữa, nên rõ ràng mà nói trong trường hợp này thì skill 1 của con tướng Hàn Quốc mới ấy, là một skill bình thường, mình đánh giá là không mạnh không yếu. Skill thứ hai là tăng tấn công của bộ binh lên 50%, lên 40%, tăng sát thương của bộ binh lên kỵ 5% và tăng sát thương nhận được do cung lên 5%. Thì ở đây mình đánh giá là 40% công, nhiều bạn nói là cao. Mình thấy là đối với những stat này thì 40% là tổng stat cộng thêm, ví dụ những con khác là 20% công 20% thủ đi, thì con này nó lấy 4% công không thủ, có nghĩa là nó lấy công bù thủ. Nhưng có một điều mà mình thấy khá là kỳ lạ, đó là các skill tăng stat ấy thì thường chỉ là tăng stat thôi, không có hiệu ứng khác. Còn ở đây nó lại có thêm cái hiệu ứng là tăng sát thương gây ra lên kỵ và tăng sát thương nhận vào từ cung. Thì đây cũng là một cái điều mà mình cũng đang khá là thắc mắc, không biết là có nó thật không. Thế thì nó sẽ khá là nhiều hiệu ứng ở trên con tướng này. Skill thứ ba là khi ở trong tự nhiên, khi đội quân do kỹ năng dẫn đầu bị thương có 20% xác suất nhận được giảm 50%. Kỹ năng này có thể kích hoạt nhiều nhất 4 giờ một lần. Thì đây lại cũng là một dấu chấm hỏi tiếp, đúng không ạ? Ở đây thì mình sẽ hiểu là khi mà đánh open field ấy và bị đánh ấy, thì bạn có 20% xác suất nhận được giảm 50% sát thương kỹ năng. Kỹ năng này có thể kích hoạt nhiều nhất 4 giây một lần. Thì đây có một dấu chấm hỏi. Thứ nhất, nó không đề cập đến cái việc là cái hiệu ứng giảm 50% sát thương kỹ năng này ấy, là nó sẽ kéo dài mấy giây. Nó không đề cập đến nó phải có mấy giây chứ. Chả lẽ là kéo dài 1 giây. Đó, thì đây là một dấu chấm hỏi. Thứ hai là kỹ năng có thể kích hoạt nhiều nhất 4 giây một lần. Thì mình thấy điều này nó không hợp lý. Mình nghĩ là thường sẽ là khoảng 5 giây một lần, đây là 4 giây. Thì đây cũng là một dấu chấm hỏi là về cái tính xác thực của bộ skill này. Skill 4, khi tất cả quân do các đơn vị bộ binh dẫn đầu bị tấn công, 100% xác suất nhận được búp đặc biệt sát thương kỹ năng gây ra tăng 5%, tồn tại 8 giây cộng dồn 12 lớp. Kỹ năng này có thể kích hoạt nhiều nhất 4 giây một lần. Thì tương tự như ở trên, thứ nhất lại là 4 giây một lần chứ không phải 5 giây. Và thứ hai nữa, đây cũng là một skill nếu mà mình đánh giá là nó cũng đang là xu thế hiện tại của con tướng mới ra của Rise of Kingdom ấy, đó là sẽ có những stack tăng công, tăng def và stack nhiều lần, đánh càng lâu càng có lợi, và tăng sát thương kỹ năng gây ra. Mình nghĩ là skill này thì cũng là hợp lý nhá. Nếu mà đúng là con tướng này đã rất là mỏng rồi thì việc nó dồn hết cho công này cũng là một cái điều mới mẻ. Skill cuối, skill chuyên môn là thay thế skill 3, tức là chúng ta sẽ vẫn có 20% xác suất giảm 50% sát thương nhận được. Đó, 50% sát thương nhận được là nhiều lắm nhá. Đồng thời gây ra sát thương một kỹ năng, tức là giống skill của con Cyrus ấy, tối đa 3 đơn vị mục tiêu cho hình rẽ quạt. Đó, chiêu này thì giống chiêu của Cyrus nhưng mà nó lại bá hơn nữa. Nó lại một cái điều mình cũng nghi ngờ với chiêu này, đó là nó lại có thể kích hoạt nhiều nhất 3 giây một lần, trong khi ở con Cyrus là chúng ta sẽ có là kích hoạt nhiều nhất 5 giây một lần. Đó, thì sau khi mình đọc cái bộ skill này ấy, mình đánh giá là đây là một bộ skill mà mình cũng không, mình cho rằng nó không phải là không có khả năng là đây là bộ skill thật, nhưng nó cũng có nhiều dấu chấm hỏi. Thứ nhất là những cái thời gian kích hoạt skill này nè, nó khá là thấp. Đó, khá là thấp. Thứ hai nữa là cái skill mà tăng stat này nè, nó lại có đến hai tác dụng cơ, đó là vừa tăng stat mà lại vừa tăng sát thương và gây ra, vừa tăng sát thương nhận vào. Tiếp theo là con tướng Maya, con Pakkan 2. Thì cộng đồng cũng đang rất là rần với con này. Mình sẽ đi vào skill của nó luôn. Skill 1 gây sát thương kỹ năng lên đơn vị mục tiêu, hệ số 1500, đồng thời nhận được một lớp lá chắn. Nó lớp lá chắn thì tức là bạn gây sát thương nhận lá chắn. Thì mình đánh giá skill này nó ở mức gọi là bình thường, vừa công vừa thủ, không có gì là quá OP cả. Và đây skill này nó nghe nó có vẻ thực tế hơn khi mà nó có dẫn chứng cho chúng ta trực tiếp, đó là sẽ được lực khiên trong 3 giây, trong khi con Hàn Quốc thì không hề đề cập đến cái việc là hiệu ứng diễn ra trong mấy giây cả, hiệu ứng giảm sát thương diễn ra trong mấy giây cả. Thứ hai là tăng 30% máu cho đơn vị bộ binh và tăng 20% tốc độ hành quân. Khi đồn trú vào thành trì riêng của bạn, sức mạnh phòng thủ của bộ binh của họ tăng thêm 10%. Skill này mình đánh giá là ok, tăng 30% máu, bù lại thì tăng những 20% tốc hành. Thì mình đánh giá là
nếu như theo các tướng khác ấy thì thường sẽ chỉ là tăng 15% tốc độ hành quân thôi. Đây tăng 25% lần. Đó thì nó lại hơi OP quá. Ngoài ra nó lại tiếp tục như con tướng Hàn Quốc hồi nãy, đó là bên cạnh cái việc mà tăng chỉ số ấy, nó lại có thêm một cái tác dụng phụ nữa, đấy là khi mà các bạn thủ thành ấy, nó sẽ tăng thêm 10% máu. Nó lại kẹp thêm một cái hiệu ứng này, trong khi bình thường ấy là chỉ có tăng 3% máu, 15% tốc độ hành quân. Đây đã tăng nhiều hành quân hơn rồi, mà lại còn thêm một cái tác dụng phụ nữa khi thủ thành. Skill 3 là khi tấn công thành trì khác, sức tấn công của đơn vị bộ binh được tăng lên 40%. Khi quân do chúng dẫn đầu bị tấn công, có 20% xác suất chúng sẽ ngay lập tức thanh lọc quân của mình. Hiệu ứng giảm tốc trúng độc hiểm yếu trong vòng này và các hiệu ứng gỗ lỗi thông thường khác. Kỹ năng sẽ hiệu lực 10 giây một lần. Tức là hiểu nôm na là đây là một skill sử dụng rally. Khi mà rally thì sẽ có thì tấn công bộ binh tăng 40%, và khi bị tấn công ấy, thì có 2% xác suất là bạn sẽ thanh tẩy tất cả các hiệu ứng bất lợi, hiệu ứng giảm tốc, trúng độc, điểm yếu thì sẽ gỡ lỗi. Ở đây nó ghi là gỡ lỗi thông thường trong vòng này, nghĩa là trong một turn, đánh giá là ok. Đó, nó sẽ reset tất cả các hiệu ứng này lại. Việc độc của Tomirit đang tích đi, nó sẽ xóa luôn. Thì mình đánh giá là skill này được. Nó hơi vô lý một chút, đó là đây là skill rally, chỉ có tác dụng khi rally, trong khi ở trên thì lại có một skill thủ thành. Vậy nên sẽ không biết nhánh vàng sẽ là đồn trú hay là nhánh chinh phục. Skill 4 giảm 10% sát thương của quân dẫn đầu. Trong môi trường hoang dã, nếu đang ở trạng thái tấn công dồn ép, tất cả sát thương bạn nhận vào sẽ giảm thêm. Giá trị giảm thêm bằng số lần tấn công vào sườn x5. Khi tính toán mức giảm bổ sung này, giới hạn trên số lần tấn công bị chèn ép là 6. Thì skill này mình đọc khá là khó hiểu. Giảm 10% sát thương của quân dẫn đầu, tức là hiểu ra là cái đơn vị này sẽ được giảm 10% sát thương nhận vào. Trong môi trường hoang dã thì mình sẽ tạm hiểu là open field. Nếu bạn đang ở trạng thái tấn công dồn ép, mình sẽ hiểu là khi mà bị swarm ấy, tất cả sát thương bạn nhận vào sẽ được giảm thêm. Số lần tấn công vào sườn nhân 5, tức là số lần mà bu ở xung quanh ấy. Ở đây thì tối đa là 6, tức là các bạn sẽ được giảm thêm 30% sát thương nữa. Thì đây rõ là một skill quá bá đạo luôn, bởi vì tổng ra nếu bạn giảm 10% sát thương lúc đầu, sau đó thêm 30% sát thương lúc sau nữa, là tổng cộng là giảm 40% sát thương nhận vào, mà không hề có một cái điều kiện hay một cái tỷ lệ gì. Tức là mặc định khi bạn bị swarm ấy, bạn sẽ giảm 40% sát thương. Thì nếu mà các bạn kẹp con này với cái con tướng Hàn hồi nãy, nó lại ra một bộ cặp đôi quá là hoàn hảo luôn. Khi con tướng Hàn thì rất là nhiều công không có thủ, thì cái con này nó lại giảm 40% sát thương khi bị swarm. Thì rõ ràng đây là một skill rất lợi hại. Cuối cùng là skill chuyên môn. Khi chỉ huy bắt đầu một cuộc tấn công hàng loạt, tất cả sát thương gây ra là tăng thêm 5%. Sau khi quân dẫn đầu giải phóng kỹ năng chủ động, 3 giây tiếp theo sát thương phản đòn tăng ra 20%. Tất cả sát thương phải nhận giảm 5%. Đây, skill này, nếu mà skill này mình đọc thì mình thấy hợp lý. Skill này mình đọc mình thấy rất hợp lý. Nó khác với skill khác. Bởi vì khi bạn rally ấy, thì tất cả sát thương kỹ năng, tất cả sát thương gây ra tăng thêm 5%, ok. Khi mà bạn xài skill xong thì 3 giây tiếp theo sát thương phản đòn tăng 20%, ok luôn. Sát thương nhận phải 5% giảm 500, ok. Hiệu ứng kích hoạt 5 giây một lần, hợp lý luôn, rất phù hợp với đa số các hiệu ứng trong game. Và vừa rồi là bộ 2 skill của hai con tướng mới sắp được ra mắt, được tiết lộ trên Facebook của Việt Nam vào sáng hôm nay. Thì chưa có một cái thông tin nào xác nhận là đây là thông tin chính xác cả. Mình thì sẽ chờ thông tin chính thức từ phía nhà phát hành. Và các bạn sẽ có cảm nghĩ như thế nào nếu thật sự hai con tướng ra mắt với bộ skill như vậy? Hãy cho mình biết ở dưới phần bình luận. Và nếu các bạn chưa ấn nút like và đăng ký kênh thì hãy làm ngay đi nhé. Bởi vì ở trên kênh Rock F2P mình sẽ update các video thường xuyên về nội dung Rise of Kingdom cũng như các sự kiện trong game. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau.